Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tâm trạng không tốt muốn giết người. 1 giờ sáng, phòng 303 bỗng nhiên gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi thấy thế nhắn, nhớ chụp ảnh. Không lâu sau trong nhóm gửi một bức ảnh. Một cô gái bị đâm rất nhiều nhát dao, nằm trong vũng máu. Chụp không đẹp lắm, đã giết chết rồi. Tôi sợ tới mức suýt ngã ra khỏi giường. Chúa ơi, thật sự giết người này. Cô gái này sống ở lầu trên, phòng 302, ngay cạnh phòng 303. Hôm qua tôi còn thấy cô ấy ở dưới lầu, lúc này lại bị giết trên ban công. Trong nhóm lập tức cũng trở nên vô cùng yên tĩnh, im lặng một lúc. Chỉ mới có xuất hiện mấy tin nhắn. Nghĩa là sao? Đừng đùa như vậy vào buổi tối. Bệnh thần kinh. Còn đặc biệt chỉnh sửa ảnh để dọa người. Cả nhóm cũng nhanh chóng phản ứng lại đây là một trò đùa, lần lượt mắng phòng 303. Phòng 303 cũng không giải thích. Thay vào đó lại gửi một khuôn mặt tươi cười trong nhóm. Giờ tâm trạng tốt hơn rồi. Sau đó mặc kệ người khác nói gì, hắn không bao giờ xuất hiện nữa. Bầu không khí này bắt đầu không ổn rồi. Trong nhóm có người tắc hắn cũng không nói chuyện. Các người ai đi phòng 302 xem một chút đi. Gọi điện thoại hỏi cũng được. Nhắn tin với cô ấy rồi, nhưng không trả lời. Đừng giả chết. Nếu không xuất hiện, tôi sẽ gọi cảnh sát. Phòng 501 tức giận hỏi phòng 303. Mày lại bị bệnh à? Tin hay không tao đánh mày. Mọi người chỉ trích nhiều hơn. Phòng 303 cuối cùng cũng xuất hiện. Hắn ta gửi một cái vẻ mặt ủy khuất nói, tôi sai rồi. Ai ngờ hắn ta lại nói một câu trong nhóm. Lần sau còn dám, hi hi. Tôi kinh ngạc, càng cảm thấy hai chữ hi hi này thật đáng sợ. Ngay lúc này, phòng 202 bên cạnh bỗng nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Đừng nói chuyện trong nhóm. Đó không phải là ảnh chỉnh sửa. Phòng 302 thực sự bị giết bởi phòng 303. Phòng 202, sao bạn lại đùa như vậy? Phòng 202 nhấn mạnh nhắn, tôi không đùa. Phòng 302 thực sự đã chết. Sau đó cô ấy lại gửi một bức ảnh. Trên ban công của cô ấy toàn là những vũng máu dính lốm đốm. Vô cùng ghê người, là máu của phòng 302. Cô ấy sống ở bên trên phòng tôi. Phòng 303 đã giết cô ấy. Máu là từ trên ban công nhỏ giọt xuống. Tôi nhanh chóng nắm chặt điện thoại. Phòng 302 thực sự bị giết sao? Tôi đoán vậy, nếu không thì máu này từ đâu ra? Tóm lại, bạn đừng nhắn tin trong nhóm. Tôi vừa nói với nhân viên tư vấn, anh ta sống ở tầng 1, nói là sẽ đi xem. Nhân viên tư vấn xuất hiện trong nhóm, tiến hành nhắc nhở. Cảnh báo phòng 303, nhắn, sau này có phát điên thì có bệnh thì đi khám. Đừng ảnh hưởng đến các bạn học khác trong nhóm. Phòng 303 cũng rất nghe lời trả lời. Ngay lúc này, một hồi chuông điện thoại bỗng nhiên vang lên ngoài cửa. Đó là tiếng chuông điện thoại của nhân viên tư vấn. Trong nhóm cũng có người gửi tin nhắn. Họ đã nghe thấy điện thoại của nhân viên tư vấn đổ chuông ở tầng 2 và luôn mắng mỏ phòng 303. Nửa đêm nửa hôm gây ra trò đùa quái ác này. Nhân viên tư vấn lên rồi, cô có nghe thấy không? Phòng 202 không trả lời. Cô đang làm gì vậy? Cô có nghe thấy tiếng chuông điện thoại bên ngoài không? Phòng 202 vẫn không trả lời. Tôi đã gửi thêm vài tin nhắn nữa. Bên kia im lặng rất lâu. Tôi chú ý bên kia cô ấy hiển thị đăng nhập, nhưng đợi lâu lắm rồi. Cô ấy chỉ gửi đến một chữ, đừng. Tôi đang định hỏi, bỗng nhiên thấy cô ấy thu hồi lại tin nhắn này. Trong khi đó, tiếng chuông điện thoại di động bên ngoài cũng dừng lại. Lòng bàn tay tôi đổ mồ hôi, từ từ đi về phía cửa. Tay nắm cửa bỗng nhiên xoay một chút. Đèn trong hành lang sáng rồi. Tôi sợ đến nỗi đứng ngay tại chỗ, cái bóng mèo mò xuyên qua khe cửa. Tôi vô thức lùi lại, trốn trong góc. Nhìn từ hướng của tôi, chỉ nhìn thấy một đôi mắt đen thôi, đang nằm sấp trên khe cửa nhìn vào phòng ngủ. Tôi không dám thở, chỉ cầu xin hắn ta đừng nhìn thấy tôi, chờ cho đến khi đôi mắt đó biến mất khỏi khe cửa. Tôi lấy điện thoại ra mở hộp trò chuyện với phòng 202. Người ở hành lang không phải là nhân viên tư vấn, hắn ta đang đi về phía cô rồi, đừng mở cửa. Chưa đợi tôi gửi tin nhắn, phòng 202 bên kia đã gửi một tin nhắn đến. Sao cô không ở ký túc xá? Câu nói này lập tức khiến lưng tôi lạnh cóng. Làm sao cô ấy biết tôi không ở ký túc xá? Tôi cẩn thận dán lên cửa. Có tiếng động bên ngoài hành lang, giống như có thứ gì đó đang bị kéo trên mặt đất. Nó đến từ hướng của phòng 202. Sau đó bụp một tiếng, cánh cửa 202 đã đóng. Tôi hỏi 202, cô đang làm gì vậy? Không có gì, cô đang kéo cái gì vậy? Phòng 202 dừng một chút rồi nhắn, tôi kiên quyết gọi một video qua. Cô ấy không nhận, tắt đèn rồi. Bật đèn lên để tôi nhìn cô. Phòng 202 không nhắn gì nữa. Tôi hỏi, cô đã gọi cho nhân viên tư vấn chưa? Anh ta nói sao? Tư vấn viên nói không sao, bảo chúng ta hãy ở trong ký túc xá. Tôi nhìn điện thoại, sau đó gọi điện thoại cho cố vấn hướng dẫn. Tôi tưởng điện thoại sẽ bị cúp, nhưng không ngờ điện thoại lại kết nối được. Không nghe rõ, tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi vừa muốn hỏi tình hình của phòng 302. Nhân viên tư vấn lấy lý do đó cúp máy điện thoại của tôi rồi. Tôi không bỏ cuộc, gọi lại cho nhân viên tư vấn lần nữa. Không nghe rõ, tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi sẽ gọi lại sau. Bên kia điện thoại, tư vấn viên khàn khàn lặp lại những lời trước đó. Điện thoại bíp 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 cúp máy. Tôi không còn can đảm để gọi điện thoại nữa. Điều đáng sợ là trong nhóm lại có thêm mấy tin nhắn của cố vấn viên.
Vừa rồi tôi lên xem rồi, phòng 302 không sao đâu. Là phòng 303 đùa thôi. Tôi đã chỉ trích 303 rồi. Phòng 303 thật sự không giết phòng 302. Mọi người đừng hoảng sợ. Cứ ở trong ký túc xá đi. Cuối cùng anh ta còn tắc 303. Phòng 303 cũng ngoan ngoãn nói xin lỗi. Tôi vừa nói lung tung. Tôi không giết phòng 302. Thật sự không? Phòng 303 tắc phòng 302. Phòng 302 thế mà phòng 303 thật sự không giết tôi. Tin nhắn trong nhóm từng cái một nhảy ra. Một cảm giác kinh dị và kỳ lạ. Bên dưới có một vài câu trả lời giải rác. Tất cả đều nói về việc 303 làm đổ lỗi cho hắn ta vì đã làm trò đùa này vào ban đêm. Sau khi cố vấn trấn an mọi người một lúc, hỏi những người khác trong nhóm. Tất cả đều ở ký túc xá sao? Phòng 202 là người trả lời đầu tiên. Cố vấn viên lại tắc mấy người khác trong nhóm. Họ đều trả lời từng cái một. Chỉ có phòng 301 không nhắn gì cả. Nhân viên tư vấn lại tắc 301 mấy lần. 301 vẫn không có động tĩnh. Một lát sau, tư vấn viên lại tắc tôi, 203 ở ký túc xá sao? Không biết khi nào. Mồ hôi lạnh của tôi đã chảy xuống đầu mũi rồi. Cả nhóm im lặng. Không ai nói chuyện. Chỉ có cố vấn liên tục ở trong nhóm tắc tôi. Tôi không dám trả lời. Trong nhóm cũng có rất nhiều người tắc tôi. 203 có ở trong ký túc xá 203 có ở ký túc xá tôi không tự chủ được run rẩy. Lúc này điện thoại di động kêu lên. Nhìn xuống. Là tin nhắn của phòng 301. Đừng để họ biết bạn đang ở ký túc xá. Vừa rồi trong nhóm mặc cho cố vấn tắc như thế nào. Phòng 301 không nói một lời. Tôi còn tưởng người này không nhìn thấy tin tức trong nhóm. Không thể ngờ rằng người này cũng cảm thấy sai như tôi. Cố tình trốn đi. Bạn phát hiện cái gì? Bạn nhìn kỹ những người đang nói chuyện trong nhóm. Họ cứ giục bạn gửi vị trí cho họ. Tôi đã lướt những tin nhắn trước trong nhóm. Lúc đầu là nhân viên tư vấn đứng ra làm rõ. Sau đó là phòng 303 xuất hiện và thừa nhận sai lầm. Tiếp theo là phòng 302 xuất hiện. Họ đều đang làm rõ chuyện phòng 303 không giết phòng 302. Kỳ quái xuất hiện ở đây. Nếu là làm rõ, giọng điệu nhấn mạnh phải nghiêm túc. Làm sao có thể dùng giọng điệu làm nũng như vậy được? Hơn nữa cố vấn viên, phòng 302, phòng 303 đều dùng cùng một giống như đã thương lượng rồi. Tương tự nhau. 301 lại gửi tin nhắn, họ là cùng một người. Tôi theo lịch sử trò chuyện tiếp tục nhìn xuống. Phía sau là họ trong tập thể tắc tôi. Bạn phát hiện ra không đúng phải không? Ban đầu nói muốn giết người là phòng 303. Phòng 302 bị giết, họ đều có vấn đề. Và cả cố vấn nữa. Hắn nói lên kiểm tra rồi, nhưng tôi đã đứng ở cửa. Không nghe thấy ai lên lầu. Hắn không lên à? Không, tôi ở ngay chỗ cầu thang. Có người lên đây, tôi không thể không nghe thấy. Ngay cả đèn ở hành lang tầng 3 cũng không sáng. Vậy phòng 202 thì sao? 202 làm sao cũng phối hợp nhắc nhở tôi giống như bạn. Đừng nói chuyện trong nhóm. Phòng 301 im lặng một lúc. Bạn nghĩ phòng 202 còn là phòng 202 câu nói này của người này làm cho lông tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Phòng 301 lại nói, phòng 202 cô ấy đã nói gì với bạn? Bên kia, phòng 301 lại im lặng. Tôi hỏi cô ấy đã nói gì với bạn? Phòng 301 hiển thị đăng nhập. Sau một thời gian dài, người này chậm rãi hỏi, bạn còn là phòng 203 sao? Tôi hít một hơi thật sâu, nhắn, là tôi. Bạn chứng minh như thế nào? Tôi do dự một lúc. Bên kia gọi một video lại đây. Tôi vừa chuẩn bị nhận. Bỗng nhiên nghĩ đến cái gì? Tôi đánh máy nhanh, còn bạn thì sao? Bạn vẫn là phòng 301 chứ? Bên kia không trả lời. Tôi gửi giọng nói, tôi là phòng 203. Bạn vẫn là phòng 301 chứ? Phòng 301 lần này rơi vào im lặng lâu dài. Ngay lúc này, phòng 202 gửi tin nhắn lại đây. Sao cô không trả lời trong nhóm? Cô không ở ký túc xá sao? Cô đang ở đâu? Tôi có thể đến tìm cô không? Tôi nhìn về hướng cửa. Làm sao phòng 202 biết tôi không ở ký túc xá? Tôi đã không nói với cô ấy về chuyện này. Cô vừa gọi cho nhân viên tư vấn, anh ta có trả lời không? Tôi cố gắng bình tĩnh lại tâm trạng. Cô ấy không nói chuyện. Tôi tiếp tục hỏi có chuyện gì vậy? Không phải cô vừa gọi nhân viên tư vấn lên xem thế nào sao? Anh ta đã nói gì với cô? Anh ta nói ở trong nhóm ý. Anh ta lên lầu 3 xem rồi. Không có gì xảy ra cả. Vậy những vết máu trên ban công của bạn là gì? Phòng 202 đã chụp một bức ảnh. Vết máu đỏ thẫm trên ban công. Đây là máu à? Tôi không đến mà xem. Tôi hiểu ngay, hắn đã giết phòng 202. Sau đó gửi tin nhắn, phòng 203 tao sẽ tìm thấy mày. Điện thoại kêu liên tục. Tin nhắn 301 hiện lên, ở lại ký túc xá. Tôi đã báo cảnh sát rồi, cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Đừng tin phòng 202, đừng tin người tư vấn. Tôi do dự một lúc, hỏi phòng 301, làm thế nào tôi có thể tin tưởng 301 lại đăng nhập. Lâu rồi không có tin nhắn nào được gửi đến. Bạn đang do dự cái gì vậy? Bạn không phải là 301 phải không? Phòng 301 cũng không còn giấu gì nữa. Hi hi, bị mày phát hiện rồi. Tôi ngạc nhiên phòng 303, mày là phòng 303. Suýt, không ai biết tôi là ai. Trong nhóm đã thành một mớ hỗn độn. Phòng 403 đang điên cuồng gửi tin nhắn. Tình huống gì vậy? Bên ngoài hành lang sao ồn thế? Có ai ra ngoài xem không? Tôi không dám. Sau đó, 403 đã chia sẻ một video trong nhóm. Tay nắm cửa của phòng 403 liên tục sai, phát ra âm thanh lạch cạch. Khi anh ấy run rẩy, muốn di chuyển ống kính đến khe cửa. Vút, một con dao găm đâm thẳng vào cửa.
Với tiếng hét của phòng 403, máy ảnh lóe lên. Bên ngoài hành lang là vũng máu lốm đốm. Phòng 403 cũng bị giết. Cửa của hắn toàn là vũng máu màu đỏ chảy ra. Phần 501 hoảng sợ nhắn trong nhóm. Phòng 403 bạn còn ổn Nói chuyện không? đi. Sao các người đều không Phòng nói chuyện? 501 tắc phòng 402. Bạn đi xem chuyện gì đã xảy ra với 403 Phòng đi. 501 liên tục tắc người khác trong nhóm. Bảo họ lên lầu xem sao. Hắn là người như vậy. Từ ngày đầu tiên báo cáo cho sinh viên năm nhất, hắn xuất hiện như một kẻ ích kỷ. Luôn để người khác làm việc này việc kia. Không ai quan tâm. Phòng 501 tức giận trong nhóm. Tắc 303, bạn đừng giả chết. Bây giờ lên tầng 4 xem có chuyện gì vậy. 303 bạn có nghe thấy không? Sao không trả lời tin nhắn của tôi? Muốn chết phải không? Trong nhóm yên tĩnh đáng sợ. Lúc này dám nói chuyện trong nhóm đều không sợ chết, hoặc đã chết. Những người còn sống đều biết trong nhóm có người khác trà trộn vào, dùng ảnh đại diện của người khác, theo dõi phía sau màn hình mọi hành động của mọi người. Cũng có thể kẻ sát nhân là người trong nhóm. Một ý nghĩ kinh khủng nảy sinh. Phòng 202, 301 đều Họ đang đâu có nói gọi dối cảnh tôi. sát. Đó là kẻ giết người đang trì hoãn thời gian. Hắn sẽ giết tất cả mọi người. Nhận ra điều đó, tôi hoảng sợ gọi cảnh sát. Sau khi điện thoại được kết nối, tôi đã nói với tổng đài viên tình hình ở đây. Nhưng bên kia điện thoại lại khiến tôi không biết phải làm thế nào. Tổng đài nói với tôi, họ đã nhận được cuộc gọi báo động. Cảnh sát đang trên đường đến. Cái quái gì vậy? Phòng 202, 301 họ không thực nói sự dối đã tôi. gọi cảnh sát. Nhưng rõ ràng bọn họ kỳ quái như vậy, thậm chí không dám gửi giọng nói để chứng minh thân thế của mình. Lúc này phòng 501 trong nhóm như phát điên nhắn. Từng người một, tắc 402, 301, nhân viên nhưng không tư ai vấn. trả lời. 501 tức giận hơn, tại sao không ai nói chuyện? Tất cả đều chết rồi sao? Sau khi hắn ta nói những lời này, nhóm đang vô cùng yên tĩnh dọa người bỗng nhiên có động tính. Phòng 303 hỏi, tại sao mày không ở trong Phòng ký túc xá? 501 không để ý đến ngược lại hắn. Mắng, mày cứ thế giả chết phải không? Lão Tử bảo mày lên tầng 4 xem thử, sao mày không đi? Phòng 303 tiếp theo lạnh lùng hỏi, mày đang ở đâu? Câu nói này khiến tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Và phòng 501 dường như cũng nhận ra điều Tôi gì đang đó. ở ký túc xá. Nói dối, mày nói ai nói dối? Quên cách tao đánh mày rồi, phải không? Phòng 303 trả lời phòng 501. Đoạn video được quay trong phòng ngủ. Đầu giường có ảnh tự chụp của phòng 501. Tệ nhất là trong video có người cầm dao đâm mạnh về phía giường và gối của phòng 501. Video dừng lại. Trong nhóm xuất hiện phông chữ màu đen của phòng 303. Phòng 501 mày ở đâu? Tao đến tìm mày. Tâm trạng của 501 như thế nào tôi không biết. Tâm trạng của tôi lại vô cùng sợ hãi. Những người khác cũng bắt đầu tắc 501. Phòng 501 Phòng mày đang ở đâu? 501. Tại sao bạn không nói chuyện? 501, bạn ở đâu? 501, bạn trốn ở đâu? Có phải là phòng nước không? Họ đang tìm kiếm 501. Nhân viên tư vấn đã gửi một bức ảnh trong nhóm, là cửa sắt tầng 1 bị khóa. Yên tâm đi, không ai chạy thoát được đâu. Phòng 202 cũng hùa theo. Hi hi, càng ngày càng Sau vui. đó Mỗi người trong số họ ở trong nhóm gửi một biểu cảm cười trộm. Phòng 501 cũng biết. Bây giờ những người nói chuyện trong nhóm không thể tin được nữa. Cô ta chỉ có thể tin tưởng tôi. 501 gửi cho tôi tin nhắn riêng. Phòng 203 có ở đó không? Bạn có đó không? Bởi vì trong khe cửa, đôi mắt đen đó lại xuất hiện. Tôi nằm trong góc, tin tức về 202 liên tục hiện lên. Mày không ở trong ký túc xá. Mày trốn đâu rồi? Thật thông minh, đợi đến khi con mắt kia chậm rãi rút lại. Tiếng bước chân ngoài cửa lại im lặng trở lại. Tôi mới trả lời phòng 501. Lần này phòng 501 đã điên rồi. Bạn đang làm gì vậy? Bạn có thấy tin nhắn trong nhóm không? Nói đi, tin hay không tôi sẽ giết bạn sau. Tôi trả lời 501. Tôi nghĩ bạn không có cơ hội này nữa. Bạn xem trong nhóm. Lúc này, nhân viên tư vấn đã gửi một bức ảnh trong nhóm. Là hình ảnh phòng 501 trốn trong nhà vệ sinh. Tin thấy bạn rồi 501. Phòng 202 nhắn không có chút thách thức nào. Phòng 301 nhắn. Phòng 302 nhắn tao còn nghĩ nó trốn ở đâu chứ. Phòng 403 nhắn. Bị mày tìm thấy cuối trước cùng rồi. Phòng 303 nhắn nhắc nhở một câu. Còn không mau giết cô ta đi. Sau đó, một tiếng hét chói tai vang khắp ký túc xá. Và lúc đó tin nhắn của phòng 301 được gửi đến. Mày đang ở đâu? Mau nói cho tao. Hắn ta rất muốn biết tôi đang ở đâu. Bang bi, ang bang, bên ngoài có người đang điên cuồng đập cửa. Cánh cửa không chắc chắn bị bật ra. Một người đàn ông lạ xuất hiện trước mặt. Hắn kha kha cười còn hơn mặc áo mưa đầy vết máu. Cầm một con dao sắc nhọn trong tay. Khuôn mặt hầm hầm xông về phía tôi. Chỉ cảm thấy thân thể có cảm giác lạnh lẽo. Gần như ngay lập tức, một bàn tay ngăn lại động tác tiếp theo của hắn. Nhắm mắt lại. Trong mơ hồ chỉ nghe thấy tiếng đánh nhau chói tai. Báo cáo cuối cùng tại đồn cảnh sát một tuần sau đó. Tôi cũng biết toàn bộ sự thật. Phòng 303 đã bị bắt nạt trong khuôn viên trường. Là 202 vu khống cô ấy. Phòng 301 lén đặt lưỡi dao vào khăn của cô ấy. Phòng 302 đã thay đổi mong muốn kiểm tra đầu vào sau đại học của cô ấy. Phòng 402 bí mật chụp ảnh cô ấy tầm bán cho người khác. Phòng 403 đặt trái cây thối giữa vào chăn của cô ấy. Còn phòng 501 đánh cô ấy. Cô ấy uống nước bẩn từ nhà vệ sinh. Cô ấy nhờ nhân viên tư vấn giúp đỡ. Nhưng lại bị cố vấn coi như xúc sinh nhục mạ.
Vì vậy, đêm đó 303 sẽ giết tất cả mọi người. Cô ấy giết cố vấn trước. Sau đó là phòng 302, sau khi giết phòng 302, phòng 303 nhìn thấy nhân viên tư vấn bị nói chuyện trong nhóm. Lúc đó cô ấy nhận ra, ngoài ra còn có một kẻ giết người trong tòa ký túc xá này. Nhưng thế thì sao? Phòng 303 tiếp tục giết phòng 301, phòng 402, 403. Kẻ sát nhân lẻn vào tòa nhà ký túc xá, nhìn thấy thi thể của nhân viên tư vấn từ điện thoại của nhân viên cố vấn. Nhìn thấy phòng 302 bị giết, hắn trở nên hưng phấn. Hắn cũng biết, trong chỗ này, có một người muốn giết tất cả mọi người. Hắn bắt đầu đi săn bắn lẫn nhau. Hắn giết phòng 202 và phòng 501. Lại dùng điện thoại 202 muốn giết tôi. Và 303 cũng liên lạc với tôi bằng điện thoại di động của phòng 301. Muốn biết vị trí của tôi, khác với kẻ giết người muốn giết tôi. Phòng 303 thực sự không muốn tôi chết. Lần cuối cùng khi về phòng ngủ thu dọn đồ đạc, tôi tìm thấy một tờ ghi chú, được viết bởi phòng 303. Không biết khi nào nó được thêm vào trong sách của tôi. Cảm ơn bạn, 203, bánh bao rất ngon. Đó là khi khai giảng. Bánh bao lòng đỏ trứng muối tôi lấy cho phòng 303. Đêm xảy ra án mạng, 303 để cứu tôi, nên đã chết cùng với kẻ giết người, rời khỏi thế giới này.